Xin chào các bạn trở lại với kênh của Gỗ Giang. Trong ngày hôm nay thì tôi sẽ quay trở lại với ngôi nhà gỗ 3 tầng rất là độc đáo của Gỗ Giang, sẽ được dựng ở làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn. Hôm nay thì ngôi nhà gỗ đã hoàn thiện được khá nhiều và chúng tôi đang trong quá trình chuẩn bị để lắp dựng. Hiện giờ là 4 giờ chiều và chúng tôi chuẩn bị chuyển đi để lắp dựng. Hiện giờ thì tôi đang có mặt ở xưởng của Gỗ Giang, từ làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn. Ngôi nhà gỗ này thì ở trước tôi có giới thiệu một số thông tin về thiết kế, thì hiện giờ nó đã cơ bản được xong các phần cấu kiện. Đây là cấu kiện của gỗ, có thể nói đây là những cấu kiện gỗ lim lào rất là đẹp. Các bạn nhìn thấy giờ những cấu kiện gỗ này chúng ta rất là khó kiếm. Đây các bạn có thể thấy những chiếc cột, những chiếc cột này được chúng tôi hoàn thiện rất là mộc mạc. Các bạn có thể thấy là vẻ mộc của gỗ sẽ được giữ tối đa, vân gỗ rất là đẹp. Đây là một số các cấu kiện cột cản chính. Đây là 3 trong 4 chiếc cột cái của ngôi nhà. Các bạn có thể thấy chiếc cột này rất là dài, có chiều dài lên tới gần 8 mét. Vì sao chiếc cột này lại dài vậy? Là vì ngôi nhà nó có chiều cao tới 3 tầng, nó sẽ được dựng lên ở làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn vào ngày mai. Ngày mai chúng tôi sẽ bắt đầu lắp dựng công trình này, từ chúng tôi chuẩn bị chuyển đi. Đây là ngọn cột, đây là ngọn cột, đây là tới lỗ xà của tầng thứ 3, và đây sẽ là lỗ xà của tầng thứ 2. Đây là chân cột thì sẽ ở phía dưới. Đó, sơ bộ là có một số chiếc cột cấu kiện như vậy. Và giờ thì chúng tôi đang chuẩn bị làm những các công đoạn để hoàn thiện để chuẩn bị lắp dựng. Ví dụ đây là 2 chiếc câu đầu. 2 chiếc câu này cũng được chúng tôi làm với dáng rất là đặc trưng của nhà gỗ của xứ Đoài. Các bạn thấy 2 chiếc câu này nó sẽ rất khác ở các cái làng nghề khác. Ở vùng chúng tôi thì có cái nhà kể truyền rất là nổi tiếng. Với hình dáng chiếc câu đầu này, các bạn có thể thấy là nhà gỗ ở vùng Tràng Sơn chúng tôi nó khác ở các vùng khác, ví dụ như ở Nam Định hay là ở các cái vùng phía miền trong đó, hay Thanh Hóa, Nghệ Tĩnh gì đó. Thì các bạn có thể thấy là câu đầu này nó sẽ là một cái nét rất là đặc trưng ở cái khu vực mà xứ Đoài chúng tôi. Đây các bạn có thể thấy chiếc câu đầu. Ở câu đầu này với chiếc cột lớn nhưng nó vẫn xàm ôm. Đây là xàm ôm. Đây là bên hông chiếc câu đầu. Và hôm nay thì chúng tôi đang chạm khắc chữ của câu đầu. Đây là chúng tôi đang chạm khắc các cấu kiện của câu đầu. Đây là chữ câu đầu chúng tôi đang chạm khắc. Ở câu đầu này thì do là công trình của Gỗ Giang và chúng tôi thường là chạm khắc là chữ quốc ngữ. Trong thời buổi hiện nay chúng tôi chọn chữ quốc ngữ để chúng ta có thể dễ dàng đọc được hơn. Ví dụ đây là chữ thư pháp mà chúng tôi viết. Với câu đầu này thì là Phú Quý Thọ Khang Ninh. Đây là chúng tôi tách phong thư. Việc tách này phải rất là chậm rãi và cẩn thận. Chữ đầu tiên là chữ Phú. Để tách này thì chúng tôi sẽ viết chữ trước, sau đó thì chúng tôi sẽ dùng đục để đục khắc lên chi tiết. Đây chữ thì sẽ là Phú này, Quý ở đây này, Thọ ở đây, Giang, và cuối cùng là Ninh. Đó là một cái câu thứ hai, một câu thứ nhất. Chúng tôi đang khắc ở bên này. Kế bên này chúng tôi sẽ khắc là tử vi tinh chiếu chạy. Xin lỗi, tử vi tinh chính chiếu. Đây chữ tử vi tinh chính chiếu thì đấy. Đây là những người thợ có thể nói là khéo nhất của Gỗ Giang. Chúng tôi chọn để chạm khắc
cấu kiện rất là quan trọng này. Để làm hết sức chậm rãi và cẩn thận. Các bạn có thể thấy rất là cẩn thận. Đây là thông tin của chúng tôi. Các bạn nếu mà tham khảo công trình nhà gỗ có thể tham khảo trên trang Nhà Gỗ Đẹp hoặc là Gỗ Giang. Giờ tôi đi xa một chút để bao quát hơn. Ở đây là hai cái câu đầu của vị chính chúng tôi đang làm. Còn đây là một số các cấu kiện cột chúng tôi đang chuẩn bị bọc để chuyển vào. Trước khi lắp dựng là các cấu kiện được chúng tôi bọc rất là cẩn thận. Thông thường các bạn có thể bọc giấy bóng đã được rồi, nhưng ở đây thì chúng tôi bọc với lớp xốp này nó sẽ bảo quản tốt hơn. Sau đó chúng tôi dán giấy bóng lại. Và thường khi trong quá trình cẩu đó chúng tôi dùng dây vải để cẩu sẽ hạn chế xước rác của gỗ. Và giờ tôi đi vào trong khu vực mà chọn các hoa văn. Với ngôi nhà gỗ này chính là ngôi nhà gỗ mà là của chúng tôi sử dụng luôn, nên là những cái phần mà hoa văn đã được chúng tôi làm cũng rất là tâm huyết. Vì đây là những công trình mà gắn với cái nghề của chúng tôi, thì chúng tôi làm rất là tinh xảo. Ở công trình này thì tôi đưa vào cái mong muốn là làm hoa văn chúng tôi không làm nhiều nhưng mà làm ít, nhưng mà sẽ rất là tinh. Thì các bạn có thể thấy đây là ví dụ một số cấu kiện. Các bạn trông có đường nét ở đây chúng tôi chạm rất là kỹ. Và khi hoàn thiện chúng tôi sẽ giữ nguyên cái vẻ mộc của gỗ, cái tinh tế của gỗ. Đây là cấu kiện con rường chúng tôi làm. Đây là mẫu con rường Giang làm rất là tinh xảo. Hay đây là một số cấu kiện, ví dụ như đây là 7. Đây là chiếc 7 khá là đơn giản, để tường hậu chúng tôi sau này sẽ ngồi trên tường. Với gỗ Giang các bạn có thể thấy là mẫu hoa văn của chúng tôi là thường sẽ khác với các cái công trình khác. Đây chúng tôi làm cũng rất là đơn giản nhưng mà rất là tinh xảo, các bạn có thể thấy. Đây, tôi cận cảnh một chút, các bạn có thể thấy đây là các cái chi tiết mà chúng tôi làm. Các bạn có thể cảm nhận những cái đường nét mà chúng tôi làm nó rất là kỹ. Đây, ta vào sâu bên trong một chút. Đây là những cấu kiện, đây là chúng tôi đang cũng khắc những các cái câu đoạn cuối. Ở đây thì anh em xưởng chúng tôi thì rất nhiều anh em thợ trẻ tiếp nối nghề. Hiện giờ chúng tôi cũng rất mong muốn là nhiều anh em thợ trẻ theo được cái nghề. Đây là mẫu 7. Chúng tôi có thể thấy các đường nét cực kỳ tinh xảo. Thực sự là công trình này là một công trình mà tôi dành rất nhiều tâm huyết. Công trình này là tôi làm với mong muốn là để cho bà nội của tôi cũng gần 100 tuổi rồi. Đấy, các bạn có thể cảm nhận những đường nét của gỗ Giang rất là sắc nét, đặc biệt là cái dáng của hoa văn. Các bạn thấy chúng tôi trau chuốt cái dáng và đường nét của hoa văn. Để làm được những đường nét này đòi hỏi người thợ là phải có tay nghề rất là cao và làm rất là cẩn thận. Bạn Gà Công nghiệp có hỏi công trình này làm cho gia đình mình. Đúng rồi, công trình này là mình làm để gia đình mình sử dụng. Nhưng mình vừa chia sẻ đó thì mình tiết lộ một chút thông tin là công trình này mình làm cho chính bà nội của mình cũng gần 100 tuổi. Đây là chiếc 7. Đây là đầu 7. Còn đây là nghé. Nghé thì cũng rất là tinh xảo, làm với đường nét đặc trưng của nhà gỗ Trà Sơn của chúng tôi. Và Trà Sơn thì rất nổi tiếng với nghề làm nhà gỗ. Hay là tôi chia sẻ thêm một chút các cái chi tiết, ví dụ như đây là những chiếc đấu của công trình của chúng tôi.
Đây các bạn nhận thấy đây là những chiếc đấu của chúng tôi làm cũng cực kỳ tinh xảo. Đây là những mẫu đấu gỗ mà chúng tôi vừa mới làm. Đây là các mẫu đấu của chúng tôi. Đây là những chiếc đấu chúng tôi làm mẫu mới. Đây là số kiện 7 chúng tôi đang được kiện. Này là đây một chiếc 7 nữa. Các bạn có thể cảm nhận những đường nét mà chúng tôi làm rất là kỹ. Hay đây là một mẫu con rường liền để nghe. Các bạn có bảo là hoa văn đơn giản tinh xảo, đúng, cái này mình làm với tinh thần là không dọa dẫm gầm gừ, nhưng mà những đường nét thì nó phải rất là tinh xảo. Ở đây ví dụ đây là một cái mẫu kẻ xin lỗi, đây là mẫu con rường lợn của chúng tôi. Đây các bạn có thể thấy hoa văn này chúng tôi làm rất là tinh xảo. Những đường nét này là rất là độc đáo. Thường chúng tôi thì quan niệm là chúng tôi có thể không cần làm nhiều làm tham, nhưng làm thì phải rất là kỹ và có dấu ấn riêng. Với những công trình của gỗ Giang thì thường rất là đặt nặng yếu tố mà dấu ấn riêng của công trình. Chúng tôi rất muốn làm công trình mà sẽ để về sau sẽ được coi như là những là di sản. Ở đây ví dụ đây là một mẫu diềm mái. Đây được chúng tôi làm ở chợ thủ công. Đây là được chúng tôi chạm khắc thủ công. Bạn có hỏi công trình ở Đồng Nai xong chưa? Quay cho mọi người xem. Cái này thì cũng sắp xong rồi. Trong thời gian tới chúng tôi sẽ vào và chúng tôi sẽ quay các bạn theo dõi. Nếu các bạn quan tâm công trình đó, các bạn có thể ấn theo dõi kênh của chúng tôi. Đây là những anh em thợ rất là trẻ thực sự chúng tôi. Các bạn có thấy là rất là tinh xảo. Nếu những người thợ lớn tuổi già thì chúng tôi đây, những cụ là thế hệ trước. Đây là những thế hệ trước. Và anh em trẻ hơn thì sẽ là thế hệ đây. Đây là những anh em trẻ nghề. Đây thì tôi lướt lại một chút xíu quá trình chuẩn bị công trình sẽ chuyển đi một sát cái cấu kiện ở phía bên ngoài nữa. Đây là anh em thợ ở xưởng của chúng tôi cũng đang cấp tập để chuẩn bị, thì cũng sắp Tết rồi. Đây, nếu các bạn có thấy những đường nét mà chúng tôi chạm khắc ngay cả đấy, những chi tiết nhỏ chữ thọ này thì chúng tôi làm rất là sắc nét. Đây là công đoạn mà đánh giấy giáp, chuẩn bị cho những công đoạn cuối. Với máy móc này thì việc đánh giấy giáp cũng nhàn đi tương đối nhiều. Tuy nhiên là đánh giấy giáp với máy này là chúng tôi chỉ dùng cho những cấu kiện đơn giản. Cái phần hoa văn thì chúng tôi đánh giấy giáp hoàn toàn là bằng tay để cho nó không bị tù và nó mất nét. Đây là cái cột khi chúng tôi chưa làm lót thì nó sẽ như thế nào. Đây là chúng tôi đang đánh cái giáp nhận, cũng vào đoạn cuối. Và bên cạnh cái giáp thì chúng tôi vẫn có những chiếc nạo như này. Công trình này thì chúng tôi hoàn thiện với những chiếc nạo rất là kỹ. Nhé. Đây là một số các cấu kiện xà. Đây là một cái cấu kiện xà của công trình.
Đây là một số phụ kiện chúng tôi đang làm lót. Đây. Đây là chúng tôi làm lót, và sau đó thì chúng tôi sẽ hoàn thiện. Sau khi lắp dựng thì chúng tôi sẽ hoàn thiện trên công trình tiếp, để nếu có xước sát chúng tôi hoàn thiện nó sẽ được kỹ càng hơn và chúng tôi không phải sửa lại. Và ở công trình này thì đây là phần hoành, là một số kiện hoành. Hoành ở đây chúng tôi làm hoành tròn, đây chữ hoành tròn. Đây là những điều kiện hoành. Đây là toàn cảnh xưởng. Rồi giờ chúng tôi cũng chuẩn bị lắp dựng. Tôi xin phép dừng video ở đây và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Các bạn hãy ấn theo dõi kênh của chúng tôi. Chắc ngày mai lắp dựng thì chúng tôi sẽ quay video quá trình lắp dựng đó được nhiều hơn, rõ hơn để các bạn có thể tham khảo. Các bạn ấn theo dõi và chia sẻ kênh của chúng tôi nhé. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn